Anh em từng chơi AoE hay còn gọi là đế chế, chắc chắn không còn xa lạ gì với đội quân Persia, một chủng quân hùng mạnh, có sức giao tranh cực khỏe và khả năng lên đời đột biến. Và trên thực tế, Persia tức đế chế Ba Tư đã từng là một trong những cường quốc quân sự mạnh nhất thế giới, khiến bất kỳ kẻ thù nào khi nghe tên cũng phải khiếp sợ. Vậy mà vì đâu đế chế này đi đến mức lụi tàn rồi không thể ngóc đầu dậy? Các cụ gọi là sấp mặt đó. Hãy cùng bọn mình tìm hiểu trong video này nhé. Có một sự thật thú vị là đất nước Iran, đất nước Cộng hòa Hồi giáo nằm ở phía đông Tây Á, được biết đến với một tên gọi đầy mê hoặc, Ba Tư hay Persia. Vào thời kỳ đỉnh cao, lãnh thổ Ba Tư trải dài từ khu vực của Iran, Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ đến một phần của Afghanistan và Pakistan ngày nay. Trong suốt hàng ngàn năm tồn tại và ngay cả khi đã sụp đổ, đế chế này đã để lại cho thế giới một kho tàng kiến thức văn hóa, xã hội, công nghệ và tôn giáo vô cùng kỳ vĩ. Tất cả là nhờ sự đóng góp không nhỏ đến từ vị hoàng đế khai quốc vĩ đại Cyrus Đại Đế, người tự xưng là vua của các vị vua. Hôm nay, hãy cùng chúng mình ngược dòng lịch sử để tìm hiểu xem vì sao đế chế Ba Tư từng hưng thịnh một thời này lại sụp đổ nhé. 1. Khởi đầu từ những bộ lạc du mục. Vào khoảng năm 1000 trước công nguyên, có một bộ tộc Iran, chính là tiền thân của người Ba Tư, sinh sống ở khu vực Tây Bắc Iran ngày nay dưới sự cai trị của đế quốc Tân Assyria. Họ là các bộ lạc bán du mục, chăn nuôi cừu, dê và các gia súc trên cao nguyên. Khi người Mendes hay người Media lật đổ thống trị của Assyria, thì những người Iran cổ đã có độc lập trong thời gian ngắn ngủi, cho đến khi Cyrus Đại Đế nổi dậy chống lại đế quốc Mendes và chiếm được kinh đô Ecbatana trong khi vua Astyae bị bắt sống. Nghiễm nhiên, Cyrus Đại Đế lên kế vị ngai vàng và tuyên bố nắm quyền cai trị toàn bộ đế quốc của người Mendes. Sau đó, ông tiến hành xâm lược vương quốc lân cận, bao gồm Lydia và Babylon. Nhờ vậy, đế quốc Ba Tư thứ nhất, hay còn gọi là đế quốc Achaemenes, được thành lập vào năm 550 trước công nguyên, thống nhất 3 khu vực quan trọng của nền văn minh nhân loại trong thế giới cổ đại dưới một chính phủ, đó là Mesopotamia ở Tây Nam Trung Á, thung lũng sông Nin của Ai Cập và thung lũng Indus của Ấn Độ. 2. Siêu cường đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Dù cuộc đời gắn liền với những cuộc chinh phạt đẫm máu, Cyrus không như những vị hoàng đế khác, ông có lòng thương xót với những thành phố và vương quốc mà ông khuất phục, từng tha mạng cho một vị vua bị đánh bại để nhà vua đó có thể hướng dẫn Cyrus cai trị thành công các thần dân bị bắt giữ. Cyrus cũng tôn trọng truyền thống văn hóa và tôn giáo của những vùng đất mà ông chiếm lĩnh. Trong lịch sử, Cyrus đã cho thiết lập quốc gia của ông một bộ máy hành chính trung ương và chính phủ làm việc vì lợi ích, hạnh phúc của muôn dân. Mà sau này, chính sách dựng nước của ông đã trở thành hình mẫu không chỉ được các vị vua kế nhiệm mà ngay cả quốc vương Hy Lạp và La Mã cổ đại cũng phải noi theo. Có lẽ nhờ những sách lược tiến bộ như vậy nên đế quốc Ba Tư đời thứ nhất dưới thời Cyrus Đại Đế nhanh chóng trở thành siêu cường đầu tiên trên thế giới. Những thành tựu của Cyrus quả không thể kể xiết. Trong thánh kinh Tanakh của người Do Thái, họ gọi ông là người được sức giàu thánh của Chúa Trời. Cũng bởi chính Cyrus đã để lại di sản tôn giáo cho người Do Thái, ông còn được công nhận nhiều thành tựu liên quan đến nhân quyền, chính trị, chiến lược, quân sự và sự ảnh hưởng đến cả hai miền văn hóa Đông Tây. 3. Những cuộc xâm lược mở rộng bờ cõi. Với những thế lực đang đà lớn mạnh, đế quốc Ba Tư khiến bao cường quốc thế giới phải lo sợ và dè chừng. Các cường quốc này bao gồm Lydia dưới sự cai trị của vua Croesus, đế quốc Tân Babylon của vua Nabonidus và đế quốc Ai Cập do pharaoh Amasis nắm quyền. Để cản trở sự bành trướng của Cyrus, họ quyết định thành lập liên minh với thành bang Sparta của Hy Lạp nhưng không có kết quả gì. Ngược lại, Cyrus Đại Đế đã thành công sát nhập Lydia vào lãnh thổ Ba Tư khi dẫn quân chinh phạt về phía Tây. Chiến thắng này không chỉ mang đến sự giàu có mà còn cho ông vị trí bá chủ phần lớn châu Á. Dù có vô vàn chiến tích, nhưng có lẽ một trong những chiến tích đáng nhớ nhất chính là đặt dấu chấm hết cho đế quốc Babylonia hùng mạnh. Dù cho lịch sử đất nước Tân Babylonia vào thời điểm đó đã ở bên bờ vực của sự suy tàn, thế nhưng thành Babylonia vẫn được coi là một biểu tượng của sức mạnh bất khả xâm phạm. Điều đó chỉ thay đổi khi Cyrus Đại Đế chiếm toàn bộ thành phố và sát nhập Babylonia vào bờ cõi Ba Tư mà không phải đổ bất kỳ một giọt máu nào, cũng bởi sự lơ là của quân đội Babylonia, hay nói theo cách khác gọi là biếu không đấy anh em ạ. Sau đó, Cyrus ban sắc lệnh giải phóng những người bị đày xa xứ, trong đó có 40.000 người Do Thái được trở về cố hương Jerusalem. Ông còn hỗ trợ người Do Thái tu bổ lại các đền thần Jerusalem, khiến họ vô cùng kính trọng và hết mực trung thành với ông cũng như vương triều Achaemenes. Ít lâu sau đó, toàn bộ bán đảo Ả Rập và vùng đất Liven cũng bị Cyrus kiểm soát. Triều đại của vua Cyrus kéo dài 29 năm cho đến khi ông qua đời vào ngày 4 tháng 12 năm 530 trước công nguyên. Nguyên nhân được cho là tử trận khi chống lại người Massaget trong một cuộc chinh phạt ở Trung Á. Tuy nhiên, nhà sử học Stephanus cho rằng ông qua đời trong bình yên tại Ba Tư, quả là một cái kết buồn cho vị vua vĩ đại.
người kế vị được chỉ định của Cyrus là con trai ông Cambyses II, còn người con trai út Bardia được ban cho một vùng lãnh thổ rộng lớn ở Trung Á. Năm 525 trước công nguyên, sau khi chinh phục thành công Phoenicia, Cambyses bắt tay vào chuẩn bị cho chiến dịch xâm lược Ai Cập với lực lượng hải quân Ba Tư mới thành lập của mình. Lợi dụng nhược điểm Ai Cập có những mâu thuẫn nội bộ, đội quân Ba Tư đã đánh một trận khiến Ai Cập đại bại và bắt sống vị vua Pelusium làm tù binh, một công đôi việc. Từ đó trở đi, các đời vua sau của Ba Tư cũng mang luôn cả thương hiệu pharaoh của Ai Cập như một chiến tích bất bại. Mục tiêu kế tiếp của Cambyses sau khi Ai Cập bị chinh phục là Carthage, ốc đảo Siwa của thần Amon và Ethiopia. Thực sự, ông đã dồn hết tâm trí vào hai chiến dịch này, nên Cambyses đã cho bố trí một đội quân đồn trú tại Elephantine mà phần lớn binh sĩ lại là người Do Thái. Tuy nhiên, hai cuộc viễn chinh này đều thất bại. Nguyên nhân được cho là do Cambyses đã trở nên điên loạn cùng với nguồn lương thực cho quân đội của ông đã cạn kiệt. Sau cái chết của Cambyses, đế chế Ba Tư đón chào một vị vua mới là Darius I, hay còn gọi với cái tên Darius Đại Đế. Tham vọng chinh phục và tài năng của ông không hề thua kém những vị vua tiền nhiệm. Darius cũng là một vị vua quan trọng, để lại nhiều dấu ấn trong lịch sử Ba Tư. Chiến dịch đầu tiên do Darius phát động diễn ra vào năm 513 trước công nguyên, nhằm vào khu vực Balkan với mục tiêu là đánh bại người Scythia ở khu vực phía bắc của sông Danube và Macedonia. Trước khi rút quân về Tiểu Á, quân đội của Darius đã chinh phục nhiều bộ lạc người Thraci và hầu hết các vùng đất nằm tiếp giáp với Biển Đen. 4. Sự sụp đổ của đế chế Ba Tư. Đến thế kỷ thứ 5 trước công nguyên, những vùng đất nằm dưới sự cai trị của chư hầu các vị vua Ba Tư đã trải dài toàn bộ khu vực cao nguyên Iran và các lãnh thổ cũ của đế quốc Assyria lưỡng hà đến Anatolia và Armenia, cũng như toàn bộ khu vực miền Nam và miền Bắc Caucasus. Thậm chí, đế chế Ba Tư còn sở hữu hầu hết vùng đất ven Biển Đen, các vùng thuộc Trung Á, khu vực Hindu Kush và phần phía tây của khu vực lòng chảo sông Ấn, tương ứng với Afghanistan và Pakistan ngày nay. Ngoài ra, còn có khu vực phía Bắc Arabia và của Libya cùng với một vài vùng đất thuộc Oman, Trung Quốc và UAE ngày nay. Năm 449 trước công nguyên, nhiều cuộc nổi dậy ở Eolis, Doris, Cyrus và Caria đã nổ ra để chống lại cai trị của người Ba Tư. Nguyên nhân chủ yếu là sự bất mãn của các thành bang Hy Lạp ở Tiểu Á đối với các bạo chúa do người Ba Tư bổ nhiệm. Những sự kiện này đã đánh dấu mốc cho giai đoạn đầu tiên của cuộc chiến tranh Hy Lạp Ba Tư. Tuy nhiên, Darius đã qua đời trước khi ông có thể tiến hành xâm lược Hy Lạp của mình. Vì vậy, vua Seres I, con trai của Darius, đã xây dựng một đội quân khổng lồ để chuẩn bị xâm lược Hy Lạp nhưng không thành công. Ngược lại, ông còn làm cạn kiệt ngân khố quốc gia, và sau đó là chuỗi ngày tiếp tục chi tiêu vô trách nhiệm, dẫn đến việc người dân Ba Tư phải chịu những khoản thuế nặng hơn. Dưới triều đại của Seres, đế chế Ba Tư bắt đầu ngày càng suy tàn. Lúc này, một đế chế mới nổi lên là vương quốc Macedonia của Alexander Đại Đế đã chiếm được Hy Lạp và đem quân đến thôn tính đế quốc Ba Tư. Là một trong những vị vua giỏi chiến trận nhất mọi thời đại, Alexander Đại Đế đã chiếm được cả 4 kinh đô. Cuối cùng, đế chế Ba Tư phải rơi vào tay quân xâm lược vào năm 330 trước công nguyên. Thời kỳ xưng bá, xưng hùng của đế chế Ba Tư chấm dứt từ đây. Năm 324 trước công nguyên, Alexander Đại Đế và một vạn quân Macedonia cưới các cô gái Ba Tư làm vợ. Tuy nhiên, ông sớm qua đời tại thành Babylon vào năm 323 trước công nguyên. Đúng là người tài thường đoản mệnh mà. Mặc dù Alexander Đại Đế đã tìm cách khôi phục đế chế Ba Tư sau khi chiếm lĩnh, nhưng quốc gia này vẫn không thể lấy lại được sự thịnh vượng từng có dưới thời đại của Cyrus Đại Đế. Sau khi Alexander qua đời, đế chế của ông cũng bị tan rã và được kế tục bởi nhiều đế chế nhỏ hơn, đặc biệt phải kể đến đế quốc Seleucus do các vị tướng của Alexander và con cháu của họ cai trị. Dù đã sụp đổ, nhưng di sản mà đế chế Ba Tư để lại vẫn còn được lưu truyền đến ngày nay, và thời đại hưng thịnh cùng những cuộc chiến oanh liệt diễn ra dưới triều đại Ba Tư sẽ luôn sống mãi trong những trang sách sử thế giới. Bạn nghĩ sao về đế chế này? Hãy để lại cảm nhận của mình trong phần bình luận, và nếu yêu thích, hãy like, share và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin hấp dẫn khác nữa nhé.